Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 44, sau khi tuyên bố trao lại quyền quản lý Vân Thiên Tông cho Lý Mộ Uyển, cuối cùng Vương Lâm vẫn câu nói ế quát: "Đóng Hóa Nguyên, ta tới đây." Lời nói vừa dứt, Vương Lâm liền nói lời chia tay với Lý Mộ Uyển. Sau đó, thân hình phóng đi, anh ấy nhanh chóng rời khỏi nơi này. Thời gian qua đi, không lâu sau, Vương Lâm đã xuất hiện ở tại Tu Ma Hải. Đang phi hành trên không, Vương Lâm dùng thần thức dò xét thì bất chợt phát hiện ra điểm lạ thường. Theo ánh mắt anh ấy quan sát, Vương Lâm thấy ở trong một cái khe núi bất chợt xuất hiện 3 đạo thân ảnh cùng một hư ảnh bọ cạp 8 chân khổng lồ. Đúng vào lúc con bọ cạp kia chuẩn bị lấy mạng hai tên trước mặt thì một làn sóng năng lượng bất chợt quét qua, sau đó thanh âm vang lên nói: "Khâu đạo hữu, đã lâu không gặp." Dứt lời, từng tia chớp màu đỏ hiện ra, tích tắc sau, thân ảnh Vương Lâm cũng liền xuất hiện đứng trước Khâu Tứ Bình. Nhìn Vương Lâm, Khâu Tứ Bình giật mình hoảng hốt, chỉ tay về phía Vương Lâm nói: "Là ngươi." Nghe thế, Vương Lâm đáp: "Khâu huynh thật có nhã hứng, lấy tu vi Nguyên Anh kỳ của mình lại đi chơi đùa cùng hai tiểu bối." Nghe thế, hai tên áo xanh đang đứng trước con bọ cạp 8 chân kia giật mình, bây giờ họ mới nhận ra đã móc bẫy Khâu Tứ Bình. Bởi vậy, hướng quyền cảm tạ Vương Lâm xong, hai người cũng lập tức bỏ chạy mất tích. Nhìn Vương Lâm, Khâu Tứ Bình hướng quyền khẽ nói: "Đạo hữu, đã lâu không gặp." Nghe vậy, Vương Lâm gật nhẹ đầu, sau đó cũng liền nói vài lời đe dọa Khâu Tứ Bình, khiến tên kia sợ hãi. Cuối cùng, anh ấy liền hỏi tên kia mình muốn mua cái bản đồ. Nghe xong, tên kia liền tìm cách từ chối. Đáng tiếc, Vương Lâm không cho hắn có cơ hội làm vậy. Sau một hồi, hắn ta đã phải giao nộp ngọc giản ghi lại bản đồ Tu Ma Hải cho Vương Lâm. Làm xong, hắn ta liền bực tức cáo từ rời đi. Còn Vương Lâm mở bản đồ ra xem qua một lượt. Sau đó, anh ấy cũng liền dựa theo bản đồ và đi tới một cái truyền tống trận. Tuy nhiên vừa đến đây, Vương Lâm giật mình bởi vì anh ấy phát hiện nơi đây lại còn có một con yêu thú ẩn mình trong vách đá. Ngay lập tức, Vương Lâm liền xuất ra ma đầu tấn công vào vách đá kia nhằm dò xét con yêu thú này. Rất nhanh, con yêu thú kia cũng gầm gừ đáp trả. Sau đó, khi tiếng gầm vừa dứt, từ trong vách đá kia, một con yêu thú cũng liền lao thẳng về phía Vương Lâm công kích anh ấy. Thấy thế, Vương Lâm giật mình, anh ấy nhận ra đây chính là văn thú. Ngay lập tức cổ kính xuất hiện, anh ấy liền chiếu lên người văn thú kia, thanh âm lạnh lùng quát: "Nghiệt xúc, người có thể chạy được không?" Dứt lời, Vương Lâm lại tiếp tục công kích về phía con muỗi kia. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm ầm cũng liền bạo phát. Cứ thế, con muỗi kia chịu một đòn này liền rơi xuống mặt đất, suýt chút nữa nó cũng bị Vương Lâm lấy mạng. Tuy vậy, nó cũng trọng thương không nhẹ. Rất nhanh, Vương Lâm liền lấy đan dược cho nó ăn giúp nó hồi phục lại. Không những thế, anh ấy còn cho nó ăn khiến thân thể nó ngày càng bành trướng. Thu phục nó xong, Vương Lâm cũng liệt cưỡi con muỗi khổng lồ và nhanh chóng bay về phía xa. Có thể nói, con yêu thú này tốc độ đúng là kinh người. Không lâu sau, Vương Lâm đã xuất hiện ở tại Liêm Mặc Thành. Thế nhưng, trong lúc Vương Lâm vừa ghé vào một cửa hàng ngọc giản thì gặp phải một tên hống hách. Sau đó, hắn ta liền chụp tay về phía Vương Lâm kéo anh ấy lại. Đáng tiếc, Vương Lâm lại rất lạnh lùng, đối diện với tên kia, anh ấy khẽ quát một tiếng, sau đó cực cảnh phóng ra, tích tắc sau, tên kia đã ngã xuống. Tuy nhiên, không lâu sau, trên trời cao lại bất chợt xuất hiện một tên đại hán tu vi Nguyên Anh kỳ đi tới để trả thù cho đồ đệ của mình. Thấy vậy, Vương Lâm không nói gì, ngay lập tức lôi điện màu đỏ cũng liền xuất hiện. Chứng kiến chuyện này, tên kia giật mình cúi đầu nói: "Đạo hữu, việc này chỉ là hiểu lầm." Nghe thế, Vương Lâm không đáp, nháy mắt sau, cực cảnh thần thức đã phóng xuyên qua đại não của hắn, cơ thể kết thúc sinh mệnh của tên kia. Xong xuôi, Vương Lâm cũng liền thu túi trữ vật cùng thanh tam xoa kích của tên này lại, rồi tiến vào một tòa tử lâu. Thời gian qua đi, không lâu sau, Vương Lâm đã dùng lệnh bài của tên kia và đi vào bên trong một buổi đấu giá hội ở thành thị này. Rất nhanh, ở tại buổi đấu giá xuất hiện một vài món đồ vô cùng thích hợp với Vương Lâm, trong đó có một tấm địa đồ. Khi nó xuất hiện, ánh sáng tỏa ra khiến không ít người ở đây phải choáng váng. Thấy đồ tốt, Vương Lâm cũng liền tiến hành đấu giá. Tuy nhiên, vật phẩm Vương Lâm đưa ra lại không đủ sức thuyết phục. Chính vì thế, anh ấy chỉ có thể đấu giá thành công vài món đồ không quý hiếm. Thế nhưng bất chợt, lại có người truyền âm cho Vương Lâm muốn anh ấy lấy mạng một gã Nguyên Anh hậu kỳ giúp mình. Làm xong, hắn sẽ đưa cho Vương Lâm địa đồ. Nghe thế, Vương Lâm liền đồng ý và đi theo tên kia. Thế nhưng đến một khu rừng, tên kia chợt dừng lại. Thì ra, đám người này muốn trả thù cho gã Nguyên Anh mới bị Vương Lâm lấy mạng trước đó. Nhìn Vương Lâm, bọn chúng liền lao lên. Thế nhưng chỉ nháy mắt, cực cảnh thần thức đã phóng ra, Vương Lâm đã liền lấy mạng 4 tên cùng lúc. Sau đó, anh ấy liền thu toàn bộ túi trữ vật lại rồi rời đi. Không lâu sau, anh ấy đã tới được một tòa truyền tống trận trở về Triệu Quốc, dùng cực phẩm linh thạch đặt vào trận pháp, nơi này liền sáng lên. Đứng ở trung tâm, Vương Lâm lạnh lùng nói: "Ngày này ta đã chờ 400 năm, Triệu Quốc ta đã trở về." Đến đây thì hết tập 45 tinh nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.